Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình thời sự trưa nay của Đài Phát thanh Truyền hình An Giang. Hôm nay thứ Ba ngày 28 tháng 11 năm 2017. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh An Giang sơ kết công tác tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ, công tác tuyển sinh quân sự năm 2017, đề ra phương hướng nhiệm vụ năm 2018. Ông Dương Bình Thạnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Chủ tịch Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh dự. Năm 2017, công tác tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ được sự quan tâm phối hợp chặt chẽ đồng bộ của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự các cấp đã làm tốt vai trò tham mưu cho cấp ủy và chính quyền địa phương, nắm chắc tình hình, tổ chức tốt việc đăng ký, quản lý thực lực sẵn sàng nhập ngũ, thực hiện xét duyệt, phân loại, khám sức khỏe, bình nghị niêm yết danh sách công khai dân chủ trong nhân dân, đảm bảo tính công bằng dân chủ trong thực hiện luật nghĩa vụ quân sự. Công tác chính sách được cấp ủy chính quyền các cấp đặc biệt quan tâm. Ngoài ngân sách của tỉnh hỗ trợ mỗi công dân lên đường nhập ngũ một sổ tiết kiệm trị giá 800.000 đồng, tùy điều kiện và khả năng vận động, các địa phương còn tặng cho mỗi công dân ngày lên đường nhập ngũ một phần quà và tiền mặt trị giá bình quân từ 500.000 đồng đến 1.500.000 đồng. Kết quả, toàn tỉnh giao 1.300 thanh niên cho các đơn vị, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng An Giang, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Sư đoàn Bộ binh 330, Lữ đoàn 950, Lữ đoàn 962 và Cục Hậu cần Quân khu 9. Trong đó có 14 đảng viên, 129 thanh niên có trình độ chuyên môn kỹ thuật, thanh niên có trình độ học vấn cấp 3, chiếm 49,47%. Có 11 trên 11 huyện thị thành phố và 156 trên 156 xã phường thị trấn giao quân đạt chỉ tiêu. Ngoài ra, các địa phương còn giao 180 công dân phục vụ có thời hạn trong lực lượng công an nhân dân. Về công tác tuyển sinh quân sự năm 2017, có 10 trên 11 huyện thị xã thành phố trong tỉnh có thí sinh trúng tuyển Đại học Quân sự hệ chính quy. Đặc biệt cũng là năm đầu tiên, tỉnh An Giang có một thí sinh trúng tuyển Học viện Khoa học Quân sự và nhiều thí sinh trúng tuyển vào các trường có điểm chuẩn cao như Học viện Quân y, Học viện Kỹ thuật Quân sự, Trường Sĩ quan Lục quân 2, v.v. Kết quả tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ năm 2017, toàn tỉnh có 1 tập thể cấp huyện, 11 tập thể cấp xã phường thị trấn, 29 cá nhân là cán bộ và 11 gia đình tiêu biểu trong phong trào tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ được Ủy ban nhân dân tỉnh khen thưởng. Sáng nay ngày 28 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang phối hợp với Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam và Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức hội thảo quốc tế tăng cường nguồn lực hỗ trợ ứng phó với biến đổi khí hậu tại đồng bằng sông Cửu Long. Tham dự hội thảo có ông Đôn Tuấn Phong, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, ông Trần Văn Minh, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường Quốc hội, ông Lâm Quang Thi, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và gần 200 đại biểu đến từ 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Đây là hoạt động của dự án tăng cường năng lực cho cộng đồng nhằm ứng phó với thiên tai tại đồng bằng sông Cửu Long do quỹ AFV thực hiện và được tổ chức Bánh mì cho Thế giới và Action Việt Nam đồng tài trợ. Nghiên cứu này được thực hiện năm 2017 tại huyện Chợ Mới An Giang, huyện Kế Sách Sóc Trăng và thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh. Hội thảo nhằm cung cấp thông tin về tác động của biến đổi khí hậu tới khu vực đồng bằng sông Cửu Long và đời sống người dân khu vực. Đây cũng là cơ hội để tăng cường huy động nguồn lực từ các tổ chức phi chính phủ nước ngoài, các cơ quan hợp tác phát triển, doanh nghiệp, các tổ chức xã hội, v.v. để ứng phó với biến đổi khí hậu. Đồng thời, hội thảo giúp nâng cao hiệu quả chia sẻ thông tin về công tác ứng phó với biến đổi khí hậu tại đồng bằng sông Cửu Long. Tại hội thảo, các đại biểu tập trung thảo luận nghiên cứu vào các vấn đề tác động của biến đổi khí hậu tới phát triển kinh tế xã hội và chính sách của Việt Nam trong thích ứng với biến đổi khí hậu, tình hình triển khai các giải pháp thích ứng với biến đổi khí hậu, góc nhìn của các tổ chức xã hội, mô hình thành công trong ứng phó với biến đổi khí hậu tại đồng bằng sông Cửu Long. Thưa quý vị và các bạn, chiều qua, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Quang Thi đã chủ trì hội nghị sơ kết công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng năm 2017, giải pháp kế hoạch tạo quỹ đất năm 2018 và thông qua việc mở rộng dịch vụ thủ tục hành chính đất đai tại nhà trên địa bàn tỉnh. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Quang Thi đánh giá cao kết quả đạt được của các ngành tài nguyên và môi trường, chính quyền địa phương trong công tác bồi thường giải phóng mặt bằng và tạo quỹ đất. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Quang Thi lưu ý các chủ đầu tư và Ủy ban nhân dân cấp huyện thị thành phố cần xác định tính bức thiết của các dự án, chia ra từng giai đoạn thực hiện. Ở giai đoạn 1, xác định các dự án đáp ứng chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, các dự án tạo biến động về giá đất và những dự án công trình đang hoàn thành mang lại hiệu quả thiết thực. Rà soát danh mục dự án báo cáo Sở Kế hoạch Đầu tư để trình Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 15 tháng 12 năm 2017, giao Sở Tài nguyên và Môi trường nghiên cứu chỉnh sửa quyết định số 08 để tạo quỹ đất cho nhà đầu tư, làm thế nào có lợi cho người dân, cho nhà nước, hạn chế thấp nhất việc đầu cơ trục lợi cá nhân hay tổ chức. Sáng nay ngày 28 tháng 11, Đảng ủy khối dân chính Đảng tổ chức hội nghị hướng dẫn kiểm điểm tập thể cá nhân và đánh giá phân loại chất lượng tổ chức Đảng, đảng viên năm 2017 đến các đồng chí bí thư, phó bí thư các chi đảng bộ trực thuộc. Đồng chí Nguyễn Văn Xe, bí thư Đảng ủy khối dân chính Đảng chủ trì hội nghị.
Theo đó, việc kiểm điểm tập thể cá nhân và đánh giá phân loại chất lượng tổ chức đảng, đảng viên năm 2017 tiếp tục thực hiện theo hướng dẫn 27 của Ban Tổ chức Trung ương, có bổ sung thêm nội dung kiểm điểm đánh giá phân loại tổ chức đảng, đảng viên theo tinh thần nghị quyết số 04 NQ/TP ngày 30 tháng 10 năm 2016 của Hội nghị lần thứ tư Ban chấp hành Trung ương khóa 12 và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị. Khi đánh giá phân loại tổ chức đảng, đảng viên cần gắn với việc đánh giá phân loại cán bộ công chức, viên chức năm 2017. Cấp ủy cấp trên gợi ý trúng nội dung kiểm điểm bằng văn bản và yêu cầu tập thể cá nhân hoàn thành báo cáo giải trình nội dung gợi ý trước khi tiến hành kiểm điểm. Về bản kiểm điểm đánh giá phân loại chất lượng tổ chức cơ sở đảng, đảng viên thực hiện đúng theo hướng dẫn, nhưng việc lấy ý kiến đánh giá, nhận xét nơi cư trú đảng viên được thực hiện theo mẫu mới. Thời gian tiến hành kiểm điểm phân loại được tiến hành các trình tự từ nay đến tháng 1 năm 2018. Phát biểu kết luận tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Xe, Bí thư Đảng ủy khối Dân chính Đảng, yêu cầu các chi đảng bộ trực thuộc cần tăng cường chỉ đạo, đôn đốc thực hiện việc kiểm điểm, đánh giá tập thể cá nhân và đánh giá phân loại chất lượng tổ chức đảng, đảng viên năm 2017 đúng theo trình tự, hướng dẫn và thời gian quy định. Chiều ngày 27 tháng 11, Ủy ban Nhân dân thị xã Tân Châu tổ chức hội nghị họp bàn giải pháp triển khai đầu tư dự án nâng cấp, cải tạo hệ thống tiêu úng Bắc Vĩnh An. Theo dự án, thị xã sẽ tiến hành cải tạo nâng cấp 4 trạm bơm tiêu ở tiêu vùng Bắc Vĩnh An, gồm trạm bơm kênh 30 tháng 4, trạm bơm 1 và 2 kênh Điên Điển, trạm bơm Rọc Tràm Thủy. Các trạm bơm sẽ được nâng công suất từ 22.000 m3 một giờ lên 42.500 m3 một giờ, phục vụ diện tích 2.650 ha. Nạo vét 9 kênh mương trong tiểu vùng chiều dài gần 19.000 m, hơn 60.000 m3 bùn đất và cải tạo 9 cống tiêu nội đồng. Tổng chi phí thực hiện đầu tư dự án nâng cấp cải tạo hệ thống tiêu úng Bắc Vĩnh An là gần 10 tỷ đồng. Các công trình sau khi hoàn thành sẽ góp phần mang đến hiệu quả kinh tế rất lớn, trong đó tăng công suất và lưu lượng máy bơm, khắc phục triệt để tình trạng ngập úng cục bộ tại một số khu vực trũng trong tiểu vùng Bắc Vĩnh An. Bên cạnh đó còn thúc đẩy phát triển sản xuất nông nghiệp theo chiều sâu, từng bước nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân trong khu vực. Thưa quý vị và các bạn, tính đến cuối tháng 11 năm 2017, nông dân An Giang đã thu hoạch lúa thu đông được 100.000 ha, đạt trên 70% diện tích xuống giống, với năng suất bình quân từ 5,49 tấn một ha đến trên 6 tấn một ha. Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh An Giang, hiện nay nông dân trong tỉnh đang vào vụ thu hoạch diện tích trà cuối lúa vụ thu đông 2017. Người dân phấn khởi vì giá lúa đang ở mức giá cao. Hiện nay giá lúa ở An Giang được thương lái mua với giá từ 5.200 đồng đến 5.300 đồng một ký, lúa IR 50404. Đối với lúa chất lượng cao có giá từ 5.600 đồng đến 5.800 đồng một ký, tăng bình quân 200 đồng một ký. Năng suất vụ này thì nó từ 8 tấn đi lên, chứ vàng lúa này dữ lắm. Thì dự đoán giá mua thì chắc bạn hàng mua từ cái giá là 5.450 đến 5.550. Có mưa gió nhiều dịch bệnh mà nhờ là mình xịt chặn qua cái thuốc trước dịch nó không có lan tràn nữa, nó không có bệnh lúa. Do ảnh hưởng của bão số 14, tối ngày 18 và rạng sáng ngày 19 tháng 11 đã xảy ra mưa lớn kèm theo dông lốc gây ngập úng, đổ ngã lúa rau màu trên địa bàn thành phố Long Xuyên, thị xã Tân Châu, huyện Châu Thành, Châu Phú, Chợ Mới và Phú Tân. Tình hình mà sản xuất lúa thu đông thì qua cái khảo sát thăm đồng từ sáng giờ thì thấy là lúa rất là đẹp, và cái đổ ngã qua những cái cơn bão số 12 cũng như là 13, 14 thì chúng tôi khảo sát thì tình hình năm nay cái đổ ngã nó ít hơn cái so với cái vụ thu đông năm 2016. Lý do là bà con nông dân là mặc dù mưa bão nhiều nhưng là cái diện tích đổ ngã thì nó ít. Cái nguyên nhân đó là lý do của nó là do bà con nông dân ứng dụng triệt để các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật, mà cụ thể là như cái chương trình đó là 1,5 giảm, bà con nông dân là bón phân cân đối ngay từ đầu vụ để chủ động cái tình hình mưa bão. Bà con tập trung bón cái kali rồi silic rồi là cái canxi rất là nhiều, cho nên là lúa nó tương đối là nó cứng cây. Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh An Giang, nông dân sản xuất lúa thu đông 2017 gặp nhiều khó khăn do tình hình thời tiết bất thường, mưa dông nhiều trong thời điểm xuống giống. Ngành bảo vệ thực vật chúng tôi cũng khuyến cáo bà con nông dân thăm đồng thường xuyên và nên là xem kỹ, nếu như là cái sâu bệnh như là rầy nâu ở cái mức độ thấp thì chúng ta không nên xử lý. Còn nếu mà rầy nâu mà ở cái mức độ mà từ khoảng 3 con trên tép thì chúng ta sẽ tiến hành xử lý thuốc. Đó.
Tuy nhiên thì trong cái quá trình sử dụng thuốc thì đề nghị bà con nông dân chúng ta nên đó là tuân thủ tuyệt đối cái là 4 đúng, và đặc biệt là lúa hiện nay là gần cắt thì khuyến cáo bà con nông dân chúng ta cũng không nên sử dụng thuốc. Nếu chúng ta sử dụng thuốc thì nó sẽ để lại cái dư lượng ở trong cái sản phẩm, và cái sản phẩm chúng ta nó kém chất lượng và nó ảnh hưởng, nó không an toàn đối với người tiêu dùng. Thì trong thời gian tới thì đề nghị bà con nông dân chúng ta cũng nên cần tập trung lưu ý các cái đối tượng dịch hại mà chúng tôi cũng vừa khuyến cáo bà con. Tuy nhiên thì tôi kiến nghị với các cái cấp chính quyền địa phương cũng như là các cái chủ đường nước, tổ hợp tác xã, hiện nay thì do mưa bão nó nhiều, lúa trên đồng thì đang chín, cho nên do vậy thì đề nghị là chúng ta nên tập trung và rút nước chống úng cho bà con nông dân cho nó thật khô, để là chúng ta thu hoạch cho bà con nông dân thu hoạch cho nó tốt và tránh cái thất thoát sau thu hoạch. Trong vụ thu đông năm 2017, ngành nông nghiệp đã hướng dẫn cho nông dân chọn lựa các bộ giống có chất lượng gạo tốt, khả năng tiêu thụ cao trên thị trường xuất khẩu lúa gạo như các giống lúa cao sản OM 5451, OM 4900, OM 6976, OM 7347, OM 4218, OM 6073, OM 6162 cùng các giống lúa thơm và lúa nếp. Chiều qua, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm HIV/AIDS, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thành phố Long Xuyên tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch tổ chức tháng hành động quốc gia về phòng chống HIV/AIDS năm 2017. Theo kế hoạch, thành phố sẽ phát động mục tiêu 90-90-90 với khẩu hiệu xét nghiệm HIV sớm, hướng tới mục tiêu 90-90-90 vào năm 2020, tổ chức các hoạt động truyền thông, lễ phát động và tuần hành vào lúc 7 giờ ngày 1 tháng 12 năm 2017. Trong đó, phường Mỹ Long được chọn làm điểm, tổ chức các buổi thăm hỏi, tặng quà, tư vấn, vận động mua bảo hiểm y tế cho những người nhiễm HIV có hoàn cảnh khó khăn, tiếp tục nâng cao chất lượng dịch vụ, chương trình điều trị, chăm sóc cho người nhiễm HIV/AIDS. Kết luận cuộc họp, ông Nguyễn Phú, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã yêu cầu các thành viên trong ban chỉ đạo cần có sự phối hợp, thống nhất nhiệm vụ được phân công theo kế hoạch đề ra, tăng cường đẩy mạnh các hoạt động truyền thông thông qua các phóng sự, buổi tọa đàm. Các phường xã tổ chức lễ phát động đồng loạt, đảm bảo đầy đủ nội dung, thành phần, lực lượng tham gia, thực hiện treo băng rôn, tuần hành trên các tuyến đường chính nhằm giúp lễ phát động đạt hiệu quả và tạo được sự lan tỏa trong cộng đồng, góp phần đẩy lùi và kết thúc đại dịch HIV/AIDS ở Việt Nam vào năm 2030 nói chung và thành phố Long Xuyên nói riêng. Chiều qua, Ủy ban Nhân dân huyện Châu Thành tổ chức đối thoại chính sách giảm nghèo đối với hộ nghèo, hộ cận nghèo tại xã Bình Thạnh. Tại buổi đối thoại, đại diện Ủy ban Nhân dân huyện đã phổ biến một số nội dung của các chính sách hỗ trợ về tín dụng ưu đãi, giáo dục, y tế, tiền điện, nhà ở cùng các chính sách hỗ trợ đối với dân tộc thiểu số. Bên cạnh đó, bà con cũng kiến nghị với Ủy ban Nhân dân huyện Châu Thành một vấn đề liên quan đến cách tiếp cận nguồn vốn ngân hàng chính sách và xã hội dành cho những hộ nghèo, hộ cận nghèo để phát triển chăn nuôi buôn bán nhỏ. Những kiến nghị của bà con được đại diện Ủy ban Nhân dân huyện trả lời bằng căn cứ pháp lý, áp dụng vào điều kiện cụ thể của từng đối tượng kiến nghị. Các ý kiến đều được đại diện các cơ quan chức năng giải thích một cách thỏa đáng. Thông qua đối thoại đã tạo cơ hội cho người dân hiểu rõ các quy định chính sách giảm nghèo đối với hộ nghèo, hộ cận nghèo của Đảng và Nhà nước, từ đó giúp họ nỗ lực vươn lên trong cuộc sống. Công an huyện Tịnh Biên vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc, đá gà, ăn thua bằng tiền có quy mô lớn, hoạt động công khai tại tổ 11 ấp Vĩnh Hạ, xã Vĩnh Trung. Mật phục bắt quả tang tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ tang vật gồm 2 con gà đá, 1 chiếc cân, 5 cặp cựa gà, 90 cuộn băng keo, 4 điện thoại di động, 1 bộ lắc tài xỉu và hơn 4 triệu đồng cùng với 6 đối tượng. Qua đấu tranh điều tra mở rộng, đội cảnh sát hình sự công an huyện đã bắt thêm 34 đối tượng liên quan và xác định người đứng ra tổ chức là đối tượng Lê Văn Vũ, sinh năm 1989, người ở địa phương xã Vĩnh Trung. Qua điều tra xác minh và ghi hình nghiệp vụ, các đối tượng đã thừa nhận hành vi đánh bạc và đá gà ăn thua bằng tiền. Trên cơ sở đó, căn cứ quy định của pháp luật, cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 36 đối tượng. Hiện còn 3 đối tượng bỏ trốn. Riêng đối tượng Lê Văn Vũ, người trực tiếp tổ chức đá gà, công an huyện đang đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện ra quyết định xử phạt số tiền 7.500.000 đồng. Tính từ đầu năm đến nay, Công an huyện Tịnh Biên đã triệt xóa 35 tụ điểm đánh bạc, đá gà và số đề liên quan đến 206 đối tượng và xử phạt vi phạm hành chính số tiền trên 300 triệu đồng. Thưa quý vị và các bạn, trong những năm gần đây, nhiều hộ nông dân ở xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên đã tận dụng diện tích ao hầm hay diện tích mặt nước có điều kiện thuận lợi để tập trung vào mô hình nuôi trồng thủy sản cho hiệu quả kinh tế cao. Trong đó, mô hình nuôi cá thác lác cườm ghép cá tra của gia đình ông Nguyễn Duy Khiêm, ngụ ấp Mỹ Khánh 1, xã Mỹ Hòa Hưng là một điển hình.
Cá thác lác cườm, còn có tên gọi là cá nàng hai, là một loại cá ăn tạp, có thể ăn thức ăn tự chế từ nguồn cá tạp, các phế phẩm nông nghiệp và thức ăn công nghiệp. Chính vì thế, đây là một trong những loại cá từ lâu đã được nông dân nuôi nhiều ở các tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Tuy nhiên, nuôi cá thác lác cườm kết hợp với cá tra trong cùng một diện tích mặt nước vẫn còn là một mô hình mới ở xã Mỹ Hòa Hưng. Trước đây, gia đình chú Nguyễn Duy Khiêm tận dụng diện tích đất ao đầm hiện có, chỉ nuôi tập trung cá thác lác cườm. Trong một lần tình cờ, do một số người bạn không có điều kiện nên đã cho lại chú số cá tra đang nuôi tại hầm. Sau đó, chú đã thử nghiệm kết hợp nuôi ghép cá tra bên ngoài vèo. Hiện mô hình nuôi ghép của chú đang trong giai đoạn phát triển khá tốt. Hiện giá cá thác lác đang dao động ở mức 57.000 đồng một ký, còn cá tra ở mức trên 40.000 đồng một ký. Mình rút ra kinh nghiệm được, nuôi dèo nó có lợi cái là mình ghép được con cá ở ngoài, nó vừa làm sạch mùn mà bán cũng có tiền, và nói chung cái hiệu quả nó cao. Thì nuôi ngoài thì quá trình nuôi ngoài thì nói ghép thì nó cũng có đây thả thử ghép nhiều loại cá, nhưng trong đó chỉ ưu điểm con cá tra thôi, bởi vì con cá tra nó hút đáy rất sạch và nó lớn được và nó làm mùn nó cũng sạch nữa. Mà khi nó hút đáy sạch thì cái môi trường nước mình tốt, nuôi nó có hiệu quả. Với mô hình nuôi ghép này, ưu điểm của nó là tận dụng hết thức ăn thừa và làm sạch nền đáy ao. Cá thác lác và cá tra đều là hai loại cá đặc sản, thích hợp với điều kiện nước ngọt ở đồng bằng sông Cửu Long. Nuôi cá thác lác cườm không khó, chỉ cần chú ý ao nuôi cá tốt nhất là gần nguồn sông chính để dễ lấy nguồn nước ngọt. Cần có bờ chắc chắn. Tuy nhiên, để mô hình nuôi ghép cá thác lác cườm kết hợp với cá tra đạt hiệu quả kinh tế cao thì vẫn còn nhiều khó khăn. Qua mà 4 năm mình nuôi đó thì coi như mình rút ra được một cái mà kêu bằng là cơ bản nhất đó. Còn những cái phụ thì ai người ta cũng biết rồi. Cơ bản nhất đó là làm sao anh phải chăm sóc được con giống và cái số lượng con giống nó hao hụt ít để rồi nó giảm giá thành. Mà người ta nuôi thường thất bại ở ngay cái khâu này. Do đó muốn chăm sóc được con giống tốt thì anh phải dưỡng con giống kỹ, là bản thân nó ăn cá mà anh đưa thức ăn cho sớm nó rớt. Nó rớt có nghĩa là nó bị sida, nó bị hao. Do đó anh phải đưa con cá mồi bằng cá biển, cá gì đó, anh đưa vô cho nó kéo dài một chút thì con giống nó ít hao và ít rớt. Sau hơn 4 năm thực hiện mô hình này, hiện chú Khiêm còn tự lai tạo con giống để nuôi. Đối với mô hình nuôi ghép này, theo chú Khiêm, so với cây lúa, lợi nhuận tăng gấp nhiều lần, góp phần tăng thu nhập cho người dân. Đối với cái việc nuôi cá thác lác cườm này, thì chỗ của địa phương cũng như là hội nông dân sẽ tiếp tục tuyên truyền vận động những cái hộ nông dân từ những cái ao hầm cũng như là nuôi bè, nuôi dèo để mình chuyển sang cái kết hợp với nuôi cái mô hình này. Nó vừa là nhàn rỗi, vừa chăm sóc nó dễ và nó cũng có thêm cái nguồn thu nhập cho người nông dân mình, thì nó để góp phần nâng cao cái thu nhập đời sống của người nông dân ở địa phương. Qua hiệu quả kinh tế của mô hình nuôi cá thác lác cườm ghép cá tra, tin rằng trong thời gian tới, mô hình này sẽ được nhân rộng hơn nữa, góp phần đem lại thu nhập cho người nông dân.